Đại Nội Huế, trái tim của cố đô Huế, là một trong những quần thể di tích kiến trúc nghệ thuật độc đáo nhất Việt Nam. Nơi đây không chỉ là một công trình kiến trúc đồ sộ mà còn là nơi lưu giữ những giá trị văn hóa, lịch sử vô giá của dân tộc Việt Nam. Được xây dựng từ đầu thế kỷ 19 dưới thời vua Gia Long, Đại Nội Huế là một thành trì kiên cố, bao bọc bởi hệ thống hào nước và tường thành vững chắc. Nơi đây từng là trung tâm chính trị, hành chính của triều đình nhà Nguyễn, chứng kiến biết bao thăng trầm của lịch sử. Kiến trúc của Đại Nội Huế mang đậm dấu ấn của nghệ thuật xây dựng cung đình Á Đông, kết hợp hài hòa giữa các yếu tố tự nhiên và nhân tạo. Bước vào Đại Nội Huế, du khách sẽ được chiêm ngưỡng những công trình kiến trúc đồ sộ và tinh xảo như Ngọ Môn, Điện Thái Hòa, Thế Miếu, Điện Kiến Trung. Mỗi công trình đều mang một ý nghĩa riêng, thể hiện sự uy nghiêm và quyền lực của vương triều. Ngọ Môn, cổng chính của Đại Nội, là biểu tượng của quyền lực hoàng gia. Điện Thái Hòa, nơi vua ngự triều, là nơi diễn ra các nghi lễ quan trọng của triều đình. Thế Miếu là nơi thờ cúng các vị vua tổ, thể hiện lòng thành kính của con cháu đối với tổ tiên. Không chỉ có giá trị về kiến trúc, Đại Nội Huế còn là nơi lưu giữ những giá trị văn hóa tinh thần sâu sắc. Nơi đây là chứng nhân lịch sử của một thời kỳ hoàng kim của dân tộc Việt Nam, là nơi hội tụ tinh hoa của nghệ thuật, văn học, âm nhạc. Các lễ hội truyền thống như lễ Tết Nguyên đán, lễ khai đàn đã từng được tổ chức long trọng tại đây, tạo nên một không gian văn hóa đặc sắc. Đại Nội Huế không chỉ là một di sản văn hóa quốc gia mà còn là một di sản văn hóa thế giới. Năm 1993, quần thể di tích cố đô Huế, trong đó có Đại Nội, đã được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới. Điều này khẳng định giá trị toàn cầu của di sản này. Ngày nay, Đại Nội Huế không chỉ là một điểm đến du lịch hấp dẫn mà còn là một nơi để nghiên cứu, học tập về lịch sử và văn hóa Việt Nam. Việc bảo tồn và phát huy giá trị của Đại Nội Huế là trách nhiệm của mỗi người dân Việt Nam. Quảng trường Ngọ Môn và Kỳ Đài là hai công trình kiến trúc độc đáo và giàu giá trị lịch sử, nằm giữa lòng cố đô Huế. Cùng với nhau, chúng tạo nên một không gian rộng lớn, nơi diễn ra nhiều sự kiện quan trọng của triều đình nhà Nguyễn và là điểm đến thu hút du khách hiện nay. Quảng trường Ngọ Môn, nằm giữa Ngọ Môn và Kỳ Đài, là trung tâm của các hoạt động lễ hội và sinh hoạt của người dân. Đây là nơi tổ chức các cuộc đại lễ quan trọng của triều đình nhà Nguyễn như lễ Truyền Lô, lễ Ban Sóc, lễ Duyệt Binh. Quảng trường có kiến trúc mở, tạo không gian rộng lớn, thoáng đãng. Hiện nay, đây là nơi tổ chức các kỳ festival Huế, là địa điểm vui chơi, thả diều của người dân. Kỳ Đài nằm phía sau quảng trường Ngọ Môn. Được xây dựng vào thế kỷ 19, Kỳ Đài là nơi cắm cờ của triều đình nhà Nguyễn. Có kiến trúc độc đáo với cột cờ cao 52,81 m, là cột cờ cao nhất Việt Nam. Là biểu tượng của quyền lực và sự thống nhất của đất nước. Quảng trường Ngọ Môn và Kỳ Đài cùng nhau tạo nên một quần thể kiến trúc độc đáo, phản ánh vẻ đẹp và sự uy nghiêm của cố đô Huế. Khi đến Huế, du khách không thể bỏ qua cơ hội khám phá và chiêm ngưỡng vẻ đẹp của hai công trình này. Quảng trường Ngọ Môn và Kỳ Đài không chỉ là những công trình kiến trúc mà còn mang ý nghĩa văn hóa sâu sắc. Chúng là biểu tượng của sức mạnh, sự thống nhất và tinh thần tự hào dân tộc. Cổng Ngọ Môn Huế và lầu Ngũ Phụng, di sản kiến trúc dưới triều Nguyễn. Ngọ Môn là cổng chính và nằm ở phía nam của Hoàng thành, chỉ dành riêng cho nhà vua cùng đoàn ngự đạo ra vào Hoàng cung hoặc dùng để tiếp đón các sứ thần. Trước đây tại vị trí này là Nam Khuyết Đài, được xây dựng đầu thời vua Gia Long. Đến năm Minh Mạng thứ 14, năm 1833, khi triều Nguyễn tổ chức quy hoạch lại toàn bộ mặt bằng kiến trúc của Hoàng thành, Nam Khuyết Đài bị triệt giải để xây dựng cổng Ngọ Môn uy nghi và to lớn hơn. Hướng Nam, theo quan niệm của địa lý phong thủy phương Đông là hướng Tý Ngọ. Trên thực tế hướng của Ngọ Môn cũng như toàn bộ kinh thành Huế là hướng Càn Tốn, Tây Bắc Đông Nam, nhưng vẫn được xem là hướng Ngọ, hướng Nam. Theo dịch học, hướng Nam là hướng dành cho bậc vua chúa để nhi thính thiên hạ, hướng Minh nhi trị, tạm dịch để cai trị thiên hạ, hướng về lẽ sáng để trị vì đất nước. Trải qua hơn 200 năm với những tác động của thời gian, sự khắc nghiệt của thời tiết và cả khói lửa chiến tranh,
nhưng Ngọ Môn vẫn tồn tại và đứng vững cho tới ngày hôm nay để trở thành một biểu tượng của xứ Huế. Để miêu tả ngắn gọn về kiến trúc của Ngọ Môn, ca dao Huế có câu: Ngọ Môn 5 cửa 9 lầu, 1 lầu vàng 8 lầu xanh, 3 cửa thẳng 2 cổ quanh. Thân em phận gái, hỏi trốn kinh thành làm chi. Kiến trúc Ngọ Môn chia làm 2 phần chính, hệ thống nền đài ở phía dưới và lầu ngũ phụng ở phía trên. Tuy tính chất và vật liệu xây dựng rất khác nhau, nhưng hai thành phần này lại được thiết kế hài hòa với nhau, trở thành một tổng thể thống nhất. Hệ thống nền đài có bình diện hình chữ U vuông góc, đáy dài 57,77 m, cạnh bên dài 27,6 m. Nền đài được xây bằng gạch đá kết hợp với các thanh dầm chịu lực bằng đồng, cao gần 5 m, diện tích chiếm đất hơn 1.560 m², kể cả phần trong lòng chữ U. Thân đài trổ 5 lối đi, lối ở chính giữa phía trên có biển ngạch gắn hai chữ Hán Ngọ Môn gò bằng đồng. Lối giữa là lối chỉ dành cho vua đi, hai bên là Tả Giáp Môn và Hữu Giáp Môn dành cho văn, võ quan trong đoàn ngự đạo. Hai lối đi bên ngoài cùng nằm ở hai cánh chữ U là Tả Dịch Môn và Hữu Dịch Môn dành cho đội binh lính và voi ngựa theo hầu. Lầu ngũ phụng. Lầu ngũ phụng là phần lầu đặt ở phía trên nền đài của cổng. Ngoài phần thân đài, lầu còn được tôn cao bởi một hệ thống nền cao 1,15 m chạy suốt thân đài hình chữ U. Lầu ngũ phụng thiết kế 2 tầng. Kết cấu bộ khung hoàn toàn bằng gỗ lim, trong đó có 100 cây cột với ý nghĩa tượng trưng cho bách tính trăm dân thiên hạ. Mái tầng dưới nối liền nhau, chạy vòng quanh để che cho phần hồi lang. Mái tầng trên chia thành 9 bộ mái, nhẹ nhàng và thanh thoát. Lầu ngũ phụng đặt ở phía trên đài, được tôn cao bởi một hệ thống nền cao 1,15 m và cũng chạy suốt thân đài hình chữ U. Lầu có 2 tầng, kết cấu bộ khung hoàn toàn bằng gỗ lim với 100 cây cột. Phần mái tầng dưới nối liền nhau, chạy vòng quanh để che cho phần hồi lang. Mái tầng trên chia thành 9 bộ. Trong đó, bộ mái chính giữa của lầu ngũ phụng lợp ngói ống màu vàng, 8 bộ còn lại lợp ngói ống màu xanh. Phía trước chính giữa là hệ thống cửa thượng song hạ bản, xung quanh và phía sau nong ván, trên đó trổ nhiều cửa sổ với hình dáng rất phong phú và đa dạng như hình tròn, hình quạt, hình khánh. Các bờ nóc, bờ quyết, hồi mái được trang trí bằng nhiều chi tiết hoa văn tinh xảo. Ngọ Môn là công trình kiến trúc tiêu biểu nhất dưới thời Nguyễn. Đây không chỉ có chức năng là cổng ra vào, mà còn được xem như một lễ đài. Nơi đây đã được triều đình nhà Nguyễn tổ chức các buổi lễ quan trọng như lễ ban sóc, ban lịch mới, lễ truyền lô, đọc tên tiến sĩ Tân Khoa, lễ duyệt binh, vân vân. Đặc biệt vào ngày 30 tháng 8 năm 1945, Hoàng đế Bảo Đại đã lên lầu ngũ phụng cửa Ngọ Môn để đọc chiếu thoái vị và trao ấn kiếm cho chính phủ lâm thời Việt Nam, trở thành công dân của nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa. Trong thời khắc chuyển giao lịch sử đó, 21 quả đại bác vang dội trên kỳ đài Huế, lá cờ vàng của Nam Triều được kéo xuống để lá cờ đỏ sao vàng tung bay dưới sự chứng kiến của hàng vạn người dân Huế. Chấm dứt 143 năm tồn tại của triều Nguyễn, khép lại chế độ phong kiến trong lịch sử Việt Nam. Ngày nay khi đến thăm Hoàng cung, ngoài việc được chiêm ngưỡng vẻ đồ sộ của thành trì cố đô, còn được chứng kiến nghi lễ đổi gác vào lúc 9 giờ đến 9 giờ 30 phút sáng hàng ngày tại cổng Ngọ Môn. Đây là một trong những nghi thức xưa được Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế tổ chức tái hiện dưới hình thức cảnh tượng hóa nhằm làm sống lại không gian của di sản, đồng thời giúp du khách hình dung về một nghi thức xưa trong nhiều hoạt động của triều Nguyễn. Và một điểm đặc biệt mà trước nay không có đó là hiện tại du khách đã được leo lên tham quan lầu ngũ phụng để tham quan. Đứng từ lầu ngũ phụng chúng ta sẽ nhìn được bao quát hơn tổng thể đại nội Huế.
Điện Kiến Trung, nơi ở của hai vị vua cuối cùng triều Nguyễn. Sau hơn 70 năm tồn tại dưới hình hài của một phế tích, mùa xuân năm Giáp Thìn 2024, Điện Kiến Trung, một trong 5 công trình kiến trúc lớn nằm trên trục thần đạo trong Tử Cấm thành Huế, và cũng chính là nơi làm việc và sinh hoạt của hai vị vua cuối cùng của triều Nguyễn đã được trả lại dáng vẻ bề thế, lộng lẫy như xưa để tiếp tục kể những câu chuyện thú vị về nội cung nhà Nguyễn và các sự kiện mang dấu ấn lịch sử của nước nhà. Điện Kiến Trung không chỉ là công trình kiến trúc lớn và có ý nghĩa quan trọng trong Tử Cấm thành Huế, mà nơi đây còn gắn liền với nhiều dấu ấn lịch sử của đất nước. Đây chính là nơi làm việc và sinh hoạt của hai vị vua cuối cùng của triều Nguyễn là vua Khải Định và vua Bảo Đại. Điện Kiến Trung còn được biết đến là nơi vua Khải Định băng hà ngày 6 tháng 11 năm 1925, nơi Hoàng hậu Nam Phương, vợ vua Bảo Đại, hạ sinh Thái tử Bảo Long ngày 4 tháng 1 năm 1936. Đặc biệt, đây cũng chính là nơi chứng kiến một sự kiện mang tính lịch sử. Đó là vào ngày 29 tháng 8 năm 1945, chính tại nơi đây vua Bảo Đại đã có cuộc tiếp xúc đầu tiên với phái đoàn chính phủ lâm thời nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa để họp bàn việc thoái vị. Trong đó có việc thảo luận về nội dung bản tuyên cáo thoái vị mà vua Bảo Đại đã đọc vào chiều ngày 30 tháng 8 năm 1945 trước hàng vạn người dân xứ Huế, đặt dấu chấm hết cho sự tồn tại hàng nghìn năm của chế độ phong kiến, mở ra một kỷ nguyên mới độc lập, tự do trước khí thế thắng lợi hào hùng của cách mạng tháng 8 giành chính quyền về tay nhân dân. Đáng tiếc là chỉ 24 năm sau, tức vào năm 1947, do chiến tranh, công trình này đã bị phá hủy hoàn toàn, chỉ còn lại nền móng. Lịch sử hình thành Điện Kiến Trung trải qua nhiều giai đoạn. Ban đầu, tại địa điểm này đã từng có 2 công trình, đó là Lầu Minh Viễn, rồi đến Lầu Du Cửu. Lầu Minh Viễn được xây dựng vào năm 1827 dưới thời vua Minh Mạng. Đây là tòa nhà làm bằng gỗ khá to lớn, gồm có 3 tầng, cao 15,8 m, là nơi dành cho nhà vua lên ngắm cảnh và hóng mát. Đến thời Thiệu Trị, vua đã cho trùng tu Lầu Minh Viễn và cho đặt trên nóc lầu một viên dạ Minh Châu đêm đêm tỏa sáng. Lầu Minh Viễn đã được vua Thiệu Trị xếp là cảnh đẹp đầu tiên trong thần kinh nhị thập cảnh, 20 thắng cảnh của đất thần kinh. Tuy nhiên, công trình kiến trúc này đã bị triệt giải dưới thời vua Tự Đức. Đến năm 1913, vua Duy Tân đã cho xây dựng trên nền cũ tòa nhà này một tòa lầu khác theo kiểu mới và đặt tên là Lầu Du Cửu. Tòa lầu mới này chỉ có 2 tầng với kiến trúc tương đối đơn giản. Sau khi lên ngôi vào năm 1916, vua Khải Định đã đổi tên Lầu Du Cửu thành Lầu Kiến Trung. Nhưng sau đó, từ năm 1921 đến năm 1923, vua đã cho xây mới lại toàn bộ Lầu Kiến Trung với phong cách pha trộn giữa kiến trúc Pháp, kiến trúc phục hưng của Ý và kiến trúc cổ truyền Việt Nam. Toàn bộ công trình Điện Kiến Trung mới được vua Khải Định cho xây dựng bằng kỹ thuật tân thời và với các loại vật liệu bền vững như xi măng, sắt thép, mảnh sành, sứ, thủy tinh. Vì thế công trình này có khá nhiều vật dụng hiện đại như đèn điện, nước máy, vòi phun nước, cột thu lôi, cửa sắt. Sau khi vua Khải Định băng hà, vua Bảo Đại đã cho tu sửa lại cung điện, lắp đặt thêm các tiện nghi của phương Tây. Từ đó Điện Kiến Trung trở thành nơi ăn ở chung của cả gia đình nhà vua, bao gồm vua Bảo Đại, hoàng hậu Nam Phương, hoàng tử Bảo Long, hoàng nữ Phương Mai, Phương Liên, Phương Dung và hoàng tử Bảo Thăng. Sau 72 năm tồn tại dưới hình hài một phế tích, năm 2019 Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế đã khởi công dự án tu bổ, phục hồi và tôn tạo di tích Điện Kiến Trung với tổng mức kinh phí đầu tư hơn 123 tỷ đồng. Công trình được thực hiện trên diện tích hơn 3.800 m². Các đơn vị thi công đã giữ nguyên cấu trúc nền móng hiện còn, hạn chế can thiệp yếu tố gốc của di tích. Dự án gồm các hạng mục như tu bổ phục hồi tòa nhà chính Điện Kiến Trung gồm 2 tầng, cao khoảng 14 m, diện tích xây dựng khoảng 975 m², gia cố, phục hồi hệ thống tường bao, hệ thống lan can, sân khuôn viên trước và sau, các bậc cấp. Ngoài ra, dự án còn tu bổ các công trình nhỏ xung quanh như đôn gạch, đài phun nước, súng thần công, nhà canh, hệ thống cây xanh, bảo tồn nền móng Đông Cung lâu, ngự thư phòng, võ hộ giá phòng và ngự phê phòng. Sau 5 năm phục hồi và tôn tạo, di tích Điện Kiến Trung đã hoàn thiện và chính thức đưa vào khai thác, giới thiệu đến nhân dân và du khách nhân dịp Tết Giáp Thìn năm 2024. Theo các chuyên gia, bên cạnh những giá trị lịch sử, Điện Kiến Trung còn mang những giá trị to lớn về kiến trúc và mỹ thuật vì nó có đầy đủ những đặc điểm của một công trình phong cách Đông Dương. Đặc biệt là nghệ thuật khảm sành sứ đặc trưng tạo nên diện mạo tiêu biểu cho kiến trúc cung đình triều Nguyễn. Với những giá trị kiến trúc, lịch sử độc đáo, kể từ khi mở cửa cho khách tham quan nay, Điện Kiến Trung đã thu hút hàng vạn người dân, du khách trong và ngoài nước đến tham quan, trải nghiệm không gian văn hóa hoàng gia nhà Nguyễn. Trong thời gian tới, bên cạnh các không gian trưng bày cổ vật cung đình trong nội cung, đây còn là điểm tổ chức nhiều sự kiện văn hóa hấp dẫn, độc đáo để phục vụ nhu cầu của khách tham quan.
Cung Diên Thọ, nơi ở của Hoàng Thái Hậu, Thái Hoàng Thái Hậu triều Nguyễn. Cung Diên Thọ Huế sở hữu kiến trúc cung điện tầm cỡ, quy mô, là nơi ở của các Hoàng Thái Hậu, Thái Hoàng Thái Hậu triều Nguyễn. Đây là một trong những công trình độc đáo, nổi bật nhất của Đại Nội Huế. Cung Diên Thọ là một trong các địa điểm du lịch Huế thuộc quần thể di tích cố đô được xây dựng từ thời nhà Nguyễn, với lịch sử hàng trăm năm. Cung Diên Thọ được xây dựng vào năm 1804, là hệ thống kiến trúc lưu giữ nét đẹp văn hóa, lịch sử lâu đời của vùng đất Thừa Thiên Huế. Công trình này tọa lạc ở phía tây bắc khu Hoàng Thành thuộc Đại Nội Huế, cạnh Điện Thái Hòa, phía tây Tử Cấm Thành và phía nam Cung Trường Sanh. Với hơn 20 tòa nhà lớn nhỏ được đặt trong một quỹ đất hình chữ nhật rộng khoảng 100m, dài 150m, đây là cung điện đồ sộ và lộng lẫy bậc nhất xứ Huế. Vào năm 1993, cung điện này góp mặt trong danh mục 16 di tích của quần thể cố đô Huế, đồng thời được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới. Cung Diên Thọ với quy mô rộng lớn là nơi ở của các Hoàng Thái Hậu, tức mẹ vua. Nơi đây ban đầu được đặt là Cung Trường Thọ, sau đó lần lượt đổi thành Từ Thọ, Gia Thọ, Ninh Thọ và cuối cùng là Diên Thọ, tên gọi sử dụng cho đến nay. Tuy nhiều lần trải qua sự thay đổi cả về cấu trúc lẫn danh xưng nhưng vai trò của cung điện vẫn được giữ nguyên so với mục đích xây dựng. Đó là thể hiện đạo hiếu của các vị vua triều Nguyễn với đấng sinh thành tôn kính. Trải qua các triều đại nhà Nguyễn, Cung Diên Thọ có những sự thay đổi về cấu trúc nhưng chức năng vẫn là nơi ở, sinh hoạt thường ngày của các Hoàng Thái Hậu. Vua Gia Long chính là người đã xây dựng Cung Trường Thọ làm nơi ở cho Vương Thái Hậu, thay thế hậu điện vào tháng 4 năm 1804. Vào đời vua Minh Mạng, ông đã xây cung Từ Thọ ngay trong khuôn viên của Cung Trường Thọ để làm nơi an dưỡng cho Thuận Thiên Cao Hoàng Thái Hậu Trần Thị Đang. Cung Từ Thọ được vua Tự Đức tháo dỡ toàn bộ và xây dựng thành Cung Gia Thọ vào tháng 2 năm 1849 để làm nơi ở cho Từ Dụ Hoàng Thái Hậu. Đến đời vua Thành Thái, công trình kiến trúc này được đổi tên thành Cung Ninh Thọ và thuộc quyền sở hữu của Từ Dụ Hoàng Thái Hậu, mẹ vua Tự Đức, sau đó là Từ Minh Huệ Hoàng hậu, mẹ vua Thành Thái. Đến đời vua Khải Định, Cung Ninh Thọ được trùng tu, sửa chữa và đổi tên lần cuối là Diên Thọ, trở thành nơi ở của Phụ Thiên Thuần Hoàng hậu. Các công trình tiêu biểu ở Cung Diên Thọ. Chính điện của Cung Diên Thọ. Tòa chính điện nằm ở trung tâm Cung Diên Thọ được xây bằng gạch và gỗ sơn đen. Công trình có quy mô đồ sộ với diện tích khoảng 960 m², được chạm trổ tinh xảo, tỉ mỉ theo phong cách kiến trúc dưới thời vua Gia Long. Tuy đã trải qua hàng trăm năm nhưng nội thất của chính điện vẫn được giữ nguyên vẹn, trong đó có bức Hoành Phi Diên Thọ cung cùng 8 bức tranh gương vô cùng giá trị. Nhà tả trà và lầu Tịnh Minh. Bên cạnh tòa chính điện là nhà tả trà, nơi tiếp đãi khách đến yết kiến các Hoàng Thái Hậu đương thời. Công trình có tổng cộng 3 gian, hai trái được xây bằng gạch và gỗ là những vật liệu đậm chất Á Đông. Cách nhà tả trà một khoảng sân rộng, đối diện với tòa chính điện là lầu Tịnh Minh. Đây là công trình được xây vào thời vua Bảo Đại với đường nét mang hơi hướng kiến trúc Tây phương. Khương Ninh Các. Công trình Khương Ninh Các được xây dựng để thờ Phật và phục vụ nhu cầu tín ngưỡng của các Hoàng Thái Hậu và hậu cung lúc bấy giờ. Tòa nhà gồm 2 tầng được làm bằng gỗ, sở hữu kiến trúc vô cùng cân đối, hài hòa. Đây là công trình kiến trúc hiếm hoi nằm trong khuôn viên biệt lập, ngăn cách với bên ngoài bởi dãy tường khép kín. Tạ Trường Du. Nằm ở phía đông chính điện Cung Diên Thọ là Tạ Trường Du, công trình được thiết kế theo kiểu nhà giường truyền thống của Huế, gồm 1 gian và 4 trái. Nơi đây có mái ngói lưu ly phủ men xanh, nền lát gạch hoa, vách gỗ và nội thất chạm khắc vô cùng tinh xảo. Không gian được bao quanh bởi hồ sen và cây cối xanh tươi của Tạ Trường Du là nơi nghỉ ngơi, thư giãn của các Hoàng Thái Hậu thời xưa. Các tiểu công trình khác. Tuy theo thời gian, một số công trình phụ trong Cung Diên Thọ đã bị phá hủy và chỉ còn lại nền móng. Nhưng song song đó, dưới nỗ lực bảo tồn của địa phương, nơi đây vẫn giữ vẹn nguyên nét đẹp uy nghiêm, cổ kính với nhiều tiểu công trình ấn tượng. Điển hình như dãy tường cao bao quanh khuôn viên, bức bình phong dài làm bằng gạch, hành lang nối các tòa nhà, chiếc giếng hình vuông. Tất cả đều góp phần tái hiện bức tranh lịch sử Việt Nam từ hàng trăm năm về trước. Thời điểm lý tưởng để đến Cung Diên Thọ. Thông thường, các bạn có kinh nghiệm du lịch Huế thường chọn đến đây trong khoảng thời gian từ tháng 9 đến tháng 4 hàng năm, khi thời tiết vào độ đẹp nhất cho các hoạt động ngoài trời. Từ tháng 9 đến tháng 12, thời tiết tại Huế lúc này se se lạnh và không quá nắng, do đó có thể thoải mái lên kế hoạch du lịch. Đây cũng là thời điểm những cây cổ thụ trong Cung Diên Thọ bắt đầu thay lá, tạo nên khung cảnh tuyệt đẹp để chụp ảnh check-in. Từ tháng 2 đến tháng 4, khoảng thời gian này trùng với mùa khô ở Huế nên thời tiết nhiều nắng, ít mưa rất lý tưởng để du lịch khám phá. Một số lưu ý cho khách tham quan. Khi đến tham quan Cung Diên Thọ, bạn nên lựa chọn trang phục dài tay lịch sự. Nếu muốn chụp những bức ảnh thật phù hợp với cảnh quan nơi đây, hãy mang trong vali một bộ cổ phục hoặc áo dài. Bạn cần chủ động tuân thủ các quy định của di tích như không chạm vào hiện vật, không chụp ảnh, ghi hình các khu vực hạn chế.
Để tránh bị lạc trong quần thể di tích Đại Nội Huế, bạn nên xem trước đường đi đến cung Diên Thọ. Cung Diên Thọ với quy mô đồ sộ là một trong những dấu ấn kiến trúc đặc sắc của triều Nguyễn còn lưu lại trên mảnh đất cố đô. Du lịch Huế, đừng bỏ lỡ cơ hội đến đây tham quan không gian từng là nơi ở và sinh hoạt của các hoàng thái hậu đương thời, đồng thời bỏ túi những bức ảnh check-in đầy ấn tượng. Địa điểm này hứa hẹn sẽ mang lại cho bạn trải nghiệm khám phá lịch sử, văn hóa vô cùng thú vị.